Ok. Hôm nay là chúng ta sẽ đi ăn với lại ông nghị viên của thành phố Westminster và nói về câu chuyện của những cái vấn đề bán hàng rong như thế này như thế nào. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi ra ngoài đây để bỏ thêm can you hold up for me? Thêm những cái món này. Kính thưa quý vị khán thính giả của chương trình PhoBolsaTV, tôi đang có mặt ở trên đường Beach, ngay với góc đường gần góc đường 13 ở thành phố Westminster, và chúng tôi đang đứng trước một cái khu bán taco ở dọc đường. Hiện nay thì rất là phổ biến, nhưng mà trong những ngày tới sẽ có những cái luật thay đổi rất nhiều, cho nên ngày hôm nay tôi có ông Carlos Menzo là nghị viên của thành phố Westminster và anh luật sư Jimmy Phạm, một người quen thuộc trên chương trình PhoBolsaTV luật pháp Mỹ với luật sư Jimmy Phạm, cũng đồng thời cũng là một ủy viên giao thông của thành phố Westminster. Chúng ta sẽ nói đôi chút về những cái vấn đề liên quan tới vấn đề vendor này. Have a hello to our audience, please. Oh, hello. Yeah, thanks. Hello, Vanny. We just ran into each other, so I'm here. Hello. How are you guys doing? Chào quý khách thân mến, quý thính giả. Thank you so much for joining our show, Street Show today. Yeah, you're welcome. You're welcome. Tôi vừa mới nói cảm ơn anh ấy rằng là anh tham gia cái show với chúng ta. Và trên tay tôi là một cái dĩa hết sức là hấp dẫn. Đó, mọi người thấy đó. Giờ bỏ rau ở trên rồi, nhưng mà thật ra dưới là toàn là thịt bò ở dưới không đó nha. Và đây là một ly nước gạo kiểu của Mễ Tây Cơ, uống rất ngọt. Bây giờ ta để cái này xuống đây và cho mọi người thấy chút xíu. Cái món này ăn á thì mình vắt chanh vào, có thịt bò, thịt heo ở đây. Mọi người nãy có thấy người ta lúc mà ta chuẩn bị rồi đó. What is your favorite dish here? What do you got here? Have here before we go to the business of vendor rule. Well, I got it's called chorizo, which is a Mexican sausage. That's one of my favorite ones, and al pastor is the other one of my favorite. Is the one you see in the big torpedo. Yeah. Those are two of my favorite. Oh, okay. Can you show that close up to our audience? There you go. It's chorizo. More Mexican the sausage. closer, the merrier. Tôi hỏi ông ấy món của ông ấy thích là gì, ông ấy nói là một trong những cái món đặc thù của Mexico. Sausage. Gọi là cái sausage á. Và nó còn một cái món mà nó trên cái cục bự thật là bự, người ta cắt ra từng mảnh nhỏ, người ta bỏ lên đó. What about you, anh Jimmy? Anh lên I got a carne asada and a beef brisket. Ooh. Yeah. Show it to our audience, We please. show it up. Yeah, show it up. There we go. Oh, you don't have any salsa in here. No, just a little comparing bit. to what I have. Gosh. Jimmy doesn't like spicy. I have to admit, anh Lân, Cái này nhìn tưởng đâu là veggie, tức là tưởng đâu là salad, nhưng mà phải vậy nha, ở dưới toàn thịt không à. I have to admit, anh Lân, I've come to these places very late at night after work. Oh, It's killed my diet.
come home and I'm trying to lose some weight here. Okay. You don't have to lose up any weight here. Anh luật sư Chi Vi Phạm nói rằng là Well, you have some your vegetables. Muốn giảm cân. Vegetables there too. So. Yes. Bây giờ tôi phải ăn một miếng trước khi bắt đầu tiếp tục câu chuyện. I have to have a bite before we. Sure, I have mine too. I'm almost done with mine. We're right in the city of Westminster too, right? Right, I think City Hall is right over there. Luật sư Jimmy nói là ở phía bên kia đó là ngay cái khu vực của hội đồng thành phố Westminster. Ngon quá. How many do you think are Giống như củ cải. in the city now? Có quá nhiều. At least 4 or 5 I see on Beach Boulevard or other parts of the city. Nhiều lắm. Nhiều gia hạn như thế này lắm. Ngon quá. It's so good. It's really good. Well, I finished mine before you guys. I got a head start. This came up in the traffic commission meeting, huh? About the vendors and the permitting. Yes, They come? Yeah, it came up the issue. in the traffic. Right. Street vendors when Yeah. they Already? have a permit. Yeah. Oh, Yeah, and then we're gonna talk about that too. yeah. I'm waiting. And, You can ask me already. Oh man, that was spicy. Put too much hot sauce. ông nghị viên ăn nhầm miếng ớt cay quá. Let me finish this bite. You're gonna make everybody's mouth water. We know who works the hardest today. The one that eats the most because he's had so many hours under him. He works the hardest. Hitting the streets of Bolsa. So you can see this is a lot of folks here. Big crowd. Rất nhiều người đang đằng sau xếp hàng ăn đó, mọi người thấy không? Yeah, this is actually one of the more Ăn cái crowded này ones. ngon là ăn bằng tay, 5 ngón bốc mà. I'm talking about like this one's good because with our hands. Yeah, for sure. Yeah, tacos are meant to eat with your hands. Does this remind you of when's the last time you've been down to Mexico, Carlos? Last year I went to where do we go? Cancun. Cancun? Yeah, it's been a while. They have all these all across. I remember Tijuana. That was good. Yeah, so they're pretty typical in those areas to have street food, street vendors. Yeah, so I mean, I'll let you ask me, but you know, our city, we just passed a street vendor ordinance not too long ago, and it's going to take a little bit of time to roll it out. First, we're gonna do education. We're going to educate the street vendors of all the permitting that they need to have. This type of this example you see here, they would have to go to the county to get a county health permit, and then from there they would have to come to the city to get all the city permitting. So County and city. county and city. And I don't know if you want to translate that or I can keep going. I'll translate. Okay. Too good for me to stop to translate. Tôi có nói với ông mà tôi ăn ngon quá, thật ra chưa kịp dịch. Và ông nói có muốn dịch thì dịch đi trước khi ông nói tiếp. Ông nói ở thành phố, tại vì đa số những cái tiệm này ngay ở trên thành phố Westminster đã được bán ở đây nhiều năm rồi, tới nhiều mấy năm qua rồi, nhất là sau cái thời kỳ Covid thì gần đây thành phố muốn mọi cái thứ mà bán hàng như thế này nó đi vào quy củ, cho nên là bắt đầu sẽ cho những người bán có những cái vấn đề giáo dục cho họ để họ biết bán cho nó đúng cách, đúng kiểu, đúng hợp lệ, hợp pháp. Trước hết là họ sẽ lên quận để mà xin một cái gọi là giấy phép về vấn đề vệ sinh. Sau đó có giấy phép đó rồi sẽ xuống thành phố
cấp thành phố để mà có những giấy phép khác nữa liên quan tới vệ sinh, liên quan tới vấn đề khác nữa. So what kind of permit they need from the OC, From the county, and then what a permit they need from the city? So from the county, they're going, since they're preparing raw food, they will need to have a health permit, and the county has all the rules that they need to comply with. And then once they have that, then they can come to any city in the state and apply for city business license and other business license and a tax permit to have this. And this particular location would not be allowed because we also implemented a lot of safety regulations for traffic. Right now, this right here, even though we're enjoying the food and I love the food, this is considered a traffic safety hazard because it's too close to the corner. So. Tôi hỏi ông rằng là những cái giấy phép gì mà họ cần từ quận, thì ông nói là từ quận thì họ cần cái giấy phép tại vì họ làm những cái thực phẩm với những cái thịt sống như thế này, họ cần những cái giấy phép về vấn đề cách thức để mà làm về vấn đề những cái loại thực phẩm sống. Sau đó có giấy phép rồi á thì sẽ xuống thành phố để xin cái giấy phép gọi là giấy phép business license, tức là cái giấy phép thương mại cũng như là cái giấy thuế để họ có thể đóng thuế. Sau đó họ còn phải biết về những cái vấn đề liên quan tới vấn đề sắp xếp ở khu vực nào cho hợp lý. Thí dụ như ông nói chỗ đây là cái chỗ này, cái chỗ này đây, mặc dù là chúng ta đang thưởng thức cái thực phẩm ở đây rất là ngon, nhưng mà cái chỗ này rất là không có hợp lệ, tại vì nó còn có đòi hỏi những cái vấn đề liên quan tới là cách mặt đường bao nhiêu thì nó mới hợp lệ, thì cái chỗ này sẽ không hợp lệ. Okay. So in the city, all cities we have to comply with state law, and the state has strict regulations to allow, but with the proper permitting. And then all cities were limited on our regulations that we as a city can implement as far as time, location, and safety concerns like this, as far as distances from the corners, the intersections, distances from fire hydrants, distances from the driveways, the blocking of the sidewalk. Currently, the businesses over here are not in compliance because they're blocking the sidewalk, and we cannot have that. They even not get on the street too. Yeah, they cannot be there. But for the first part of the city, what we're going to do is we're going to do education to inform all these types of businesses of all the rules and regulations, and give them time to gather all the proper paperwork. And then later on in the year, maybe end of summer or close to the fall, and then we're going to start to implement enforcement. So. Tiểu bang có những cái luật mà thành phố phải theo. Ví dụ như ở đây là có những cái vi phạm như là vi phạm về cái khoảng cách mặt đường như thế nào để làm sao vân vân. Ví dụ như là một cái tiệm bên kia ông nói đó là để mà nó lấn luôn cả cái đường đi và lấn luôn xuống cả cái mặt đường nữa. Lát nữa tôi sẽ quay cho mọi người xem. Thì cách làm của thành phố là gì? Đầu tiên họ giáo dục, educate, tức là giáo dục trước. Sau đó họ giáo dục, có nghĩa là họ thông báo cho mọi người biết là cần làm những cái gì. Xong rồi giáo dục cho họ biết cách làm. Và sau đó nữa cho họ thêm thời gian để họ sửa đổi. Rồi sau khi họ sửa đổi rồi thì lúc đó thành phố bắt đầu mới cho ra những cái lệnh để mà áp dụng. Yeah, so I mean, for me, this is a part of my culture. A lot of Hispanic and other cultures. To me, it's a good thing to have many cities in California, New York, other major metropolis, and Chicago. They have them, but we have to make sure that the public is safe. To make sure the public is safety first. So that's why we have to make sure that we have all these rules, safety rules. So we'll see. It's going to take a little bit of time, but we'll get there.
make sure the community is safe. But you know, some folks don't like it and some do. But at the end of the day, for us city, we had to comply with the state law, and state law says we cannot prohibit. So, ông nói rằng những cái gian hàng bán như thế này, thực sự nó chính là cái văn hóa ẩm thực của chính ông là ở nước Mexico đó. Rất là tốt để có những cái này, những cái thành phố lớn như là New York, Chicago, những cái thành phố lớn đều có như thế này cả, mà ngay cả LA cũng có nữa. Thì cái điều rất là tốt, nhưng mà phải có đầy đủ những cái luật áp dụng để mà có thể gọi là gì, gọi là an toàn cho sức khỏe của công chúng, cũng như là được gọi là đúng với cái luật của tiểu bang. Có thể có những người sẽ thích cái điều này, có những người không thích, nhưng mà cuối cùng thì cũng phải sẽ áp dụng mà thôi. So that's the gist of what's coming to the city of Westminster, and to a lot of cities in California. That's where we had to implement those rules. So and hopefully the people that want to continue to operate, they're going to have to go get their license. They got to get the permits. So you know, and then comply with the safety. So we'll see how it goes. Ông ấy nói rằng là thành phố Westminster cũng như nhiều thành phố khác cũng sẽ làm như thế này, và ông mong rằng là tất cả những cái người bán như thế này họ sẽ hợp tác và sẽ làm những cái điều mà cần thiết phải làm. Luật sư Jimmy có bổ sung gì trong góc độ từ gọi là Traffic Commissioner? Thì luật sư Jimmy cũng gọi là đồng ý rất 100% hoàn toàn với nghị viên Carlos Manzo. You know, in a city, we don't want to turn away businesses, right? We don't want to turn away business in the economy, but you have to have regulations. You know, there could be unsanitary conditions in the food and all that, so they have to be regulated. That's the only thing, and that's why they have to go through this permitting process, you know, through the county and the city. So 100%, you know, I mean, we all love the food, but we got to be safe. Correct. Luật sư Jimmy cũng có nói là hoàn toàn đồng ý với lại ông nghị viên Carlos Manzo này. Chúng ta không muốn dẹp các cái công việc buôn bán của họ, nhưng mà cũng bắt buộc là phải theo đúng luật theo đúng luật lệ để mà có thể an toàn cho vấn đề vệ sinh, cho vấn đề sức khỏe của mọi người. Safety first. So because like lately I heard those gonna be taken away, not operating anymore, but it's not true. That's not true. If they just have to comply. Correct. Yeah. As long as they get all the proper permitting, and there's different rules. There's some vendors that don't. There's vendors that don't have prepared food. If there's packaged food, then they don't have to go to the county, only to the city. The city permits. It depends on what they're selling. I see some people selling flowers or something. They have to go to the city to get the permitting, and they have to have all the rules of where they can be. Also, the size of the cart was another rule that we implemented. The size of how big it can be, the height. So all those things they'll have information. As long as they comply with that, then that's fine. But and timing too, right? And the time, I don't remember. I think it was no later than midnight on midnight close to residence or something like that. 10 p.m. or midnight. I think it's midnight, but yeah, all time. Yeah. Tôi có hỏi ông ấy rằng là tôi nghe mấy tuần nay tôi có nghe rằng là tin đồn rằng là những cái tiệm này sẽ bị dẹp đi hết, chứ không được bán nữa. Có đúng như vậy không? Thì ông nói không phải như vậy, mà chỉ là họ chỉ cần hợp tác và làm đúng luật lệ thì họ sẽ được bán. Thí dụ như ông nói có những cái vendor, tức là những cái người bán hàng rong khác đó, mà họ không có bán những cái thứ mà là nấu nướng như thế này, mà họ bán những cái thứ mà đã có sẵn trong gói, trong hộp, trong thùng rồi á, thì mấy cái đó họ không cần phải có cái giấy phép mà gọi là về của sở vệ sinh của quận, mà họ chỉ cần tới thành phố để họ xin giấy phép thương mại cũng như là thuế đó,
thì họ sẽ được bán, nhưng mà họ cũng sẽ phải học để mà hiểu được rằng là như thế nào để cho thực sự là nó hợp pháp, để chỗ nào, cách xa mặt đường bao nhiêu, rồi giờ giấc như thế nào, thì ông ấy cho biết là như vậy. What about the location? Like for example, this one right here, you say it's not going to be able to do like right here. No, Then because the traffic. can they move back into like the grass area? Like this would be considered private property. Oh, they can only operate on the. No, they can. There's going to be areas where they can. There's distances from the intersections, from the corners, for traffic violations, for traffic safety. I mean, so they're gonna have to go back that way, and also make sure that they don't block the sidewalk 4 feet. 4 feet. 4 feet on the leave for people to walk. 4 feet from the curb from the street. This way. So there's a little bit of room right here from here to here, so they can operate, but it's got to be back from the intersection. Not in the intersection. Not in the intersection. The intersection is where people recognize them. Yeah, but you can't do that. It's safety, you know. Tôi sẽ quay lại để mà dịch sau khi bỏ cái này chỗ khác. I'll be back. Cái này mình gọi là sữa gạo, ngon lắm, ngọt ngọt, bùi bùi. Tôi hỏi ông vậy thì vì cái vị trí thì sẽ được như thế nào? Ví dụ như cái chỗ này, ông có nói rằng cái chỗ này thì nó quá gần ngã tư, thì có được hay không? Ông nói là không được. Họ phải đi vào những cái chỗ mà sâu hơn, không được ở những cái ngã tư. Và họ cũng có thể làm được ở trên cái lề đường như thế này, lề đường như thế này, nhưng mà miễn là làm sao họ chừa đừng có lấn cái lề đường. Tính từ cái cạnh đường đó vào đó, thì họ phải chừa 4 feet, tức là khoảng cỡ chừng có lẽ là 4 feet, 1, 2, 3, 4, có lẽ hơn 1 mét, để cho người ta có thể đi được thì mới được. So as long as they are not in the corner and as long as they have like 4 feet from the curb, Yeah. they can do wherever. Well, like I said, there's other locations where they have to be afar. Intersections, driveways, there's fire what do you call it? The fire hydrants. All those things. There's a lot of rules that we have to. There is enough room, but they have to comply. All those safety. It's all safety. Yeah, but that would be more than 100 feet over there. Would be okay. Yeah, right in front of the blue sign, it's okay, right? They also too. I got to check. I don't remember if certain far away from like a business like that's a restaurant, so you don't want to be in front of another restaurant. That's what I'm gonna ask. And taking the business away, Right. taking business away from another restaurant. So things like that nature. Hỏi ông về cái vị trí thì ông nói như thế nào, thì rõ ràng đó là không có đứng gần mấy cái ngã tư. Cái thứ nhất, thứ hai là chừa 4 feet, tức là hơn 1 mét đó, và đứng ở những cái chỗ mà cũng là tránh luôn, là không có đứng ngay trước những cái nhà hàng khác, tại vì nếu mà đứng ngay trước nhà hàng thì lấy đi cái khách hàng của các cái nhà hàng thì cũng không được. Anh Jim? I agree. You know, marketing for any type of business is so important, and you put a street vendor right in front of a sign. Here we have Blue Restaurant Entertainment. We put it right in front of there. They block that viewpoint. Car drives in. They can't find the location. They go all night on a Saturday night. That's business. You know. Yeah, there's business. I've spoken to another restaurant down the street, and they also sell Mexican food. And the guy told me, because he said he's torn. His heart is torn because he started that way. He started like that, and now he has his own restaurant. That's how he started. So he says to me, "How can I be against it if that's how he started?" But if they continue, he's he gonna told me lose his that. business. But he told me that because close to his restaurant, one vendor was stationed there, and he talked to him, and that guy moved. The vendor understood. Yes. And he went away. Absolutely. He moved. So
Ông kể một câu chuyện rất là thú vị. Can you move back a little bit and then facing the camera better? Move back a little bit so your head not cutting. Okay. Ông kể một cái câu chuyện rất thú vị. Ông có tới một cái nhà hàng bán thức ăn mễ ở đâu gần đây. Thì cái người đó kể với ông này, cái người đó rất là phân vân. Tại vì trong một cái tình thế là người đó hồi xưa đó cũng là bắt đầu từ bán những cái món hàng rong như thế này, rồi bây giờ thì mở một cái nhà hàng rất là lớn bán thức ăn mễ. Thì đã là từng xuất phát từ như thế này, cho nên người ấy cái ông chủ đó không có muốn gọi là chống lại những cái người đang làm ăn như thế này. Nhưng mà nếu mà họ bán ngay trước cửa của ông ấy thì ông ấy cũng không có sống được với cái nhà hàng hiện nay. Cho nên trước cửa ông ấy có một cái người họ mở ra họ bán như vậy, và ông tới ông nói chuyện thì người kia cũng hiểu, thì người kia dời ra xa hơn. So basically, like if it's not in the corner and it's not in the front of another restaurant or another business, they can anchor anywhere they want. Like I said, we're going to give them a list. They're going to have a list of all those different, and they'll have a map, so it makes it easy to understand. And easy to understand. And there's also, another thing is, there's going to be distances that you can't have another one, so you can't have like a whole bunch of them, so it's going to be distance. Right. Yeah, there's one, it's got to be far, and then another one, like, I forgot what the distance is on that one, so I don't want to say a number. Right. But there's going to be a number that you can't have too many close together. So. Ông nghị viên Carlo Menzo cho thêm một cái chi tiết nữa, đó là thành phố sẽ, the map is from the city or we're going to create one, yeah. From city. Yeah, we'll create. Thành phố sẽ tạo ra một cái bản đồ mà nơi đó những cái người mà bán đó, họ phải tới họ xem, biết được những cái chỗ nào họ có thể tới để mà đặt cái gian hàng của họ. Và trên cái bản đồ đó nó cũng có cái khoảng cách giữa các cái gian hàng, một cái khoảng cách tối thiểu nào đó, không có thể nào mà gian hàng này kế với gian hàng kia được. Can they stay in one place on one day and then another place on another day, or I think so, yeah. And then what about like if there is a space that so popular, then someone uses, right? And the next day someone else come earlier and use that, then they're going to create a friction between them. Those are new problems that come about, and we're probably going to have to think about that too. It's like that's a possibility. Yeah, they're going to be fighting each other for the good spot. The good spot. So maybe they have their own rule. Yeah, we have to. Yeah, maybe. But we have to assign a spot. They may end up having a sign a spot. Maybe. Yeah. So it's all new. So we're all trying to come up with. Our team did a good job of looking at other cities, what they're doing, and what the state is saying, to make sure that we're in compliance with everybody. So, but we're going to start. That's why it's important to do the education first. Which committee in the city taking care of those? So right now, planning or traffic or? It's going to have. They're going to have to go to planning department for the permitting, and then as far as the enforcement, I'm assuming right now I'm not too sure if it's code enforcement. To me, it's probably code enforcement, but I'm not sure yet. I'm not 100% sure, but yes, they will have to go to planning department for the permitting. Tôi hỏi một cái câu cắt cớ rằng là nếu mà những cái chỗ nào mà tốt quá thì có những người họ bán, xong rồi ngày hôm sau có cái người khác thấy chỗ đó tốt quá, người ta tới sớm hơn để người ta lấy chỗ đó thì sao? Rồi giữa họ với nhau có chuyện gây gổ rồi sao? Thì ông có nói rằng là cái chuyện này còn rất là mới đối với thành phố, cho nên thành phố vẫn còn đang điều chỉnh. Họ đang điều chỉnh và cũng học hỏi từ những thành phố khác làm như thế nào để họ có thể làm được. Tôi hỏi cái thành phố nào là cái ủy ban nào ở trong thành phố là lo về cái việc này, thì ông nói là ủy ban đó là cái bộ phận gọi là bộ phận kế hoạch, ủy ban kế hoạch của thành phố, cũng như là nếu mà để áp dụng và buộc mọi người phải theo lệnh đó, thì là có lẽ là đó là phía cảnh sát. I saw like mostly the Mexican food vendor. There's no Vietnamese food vendor. Is this anything like preventing the Vietnamese food vendor from doing it? No, I hope Vietnamese food vendors don't, because I like Vietnamese food. So no, anybody, it's as long as they get the permitting, you can say
Anybody. Yeah. Oh, okay. So any kind of food. Any kind of food. I hope different for me. A bowl of pho on the street. Egg roll. Egg roll. You know, Bánh xèo. Tôi hỏi ông ấy rằng là mấy bữa nay thì mấy tháng thời gian qua thì thấy chỉ có những cái gian hàng của những người bán thực phẩm, bán Mexican food, tức là thức ăn của người Mễ thôi mà không thấy của người Việt. Thì có phải là nó chỉ dành riêng cho người Mễ hay không? Nó không có đâu. Tất cả mọi người nếu mà đúng luật đúng lệ thì cứ việc làm, mà ổng còn thích có thêm thức ăn Việt Nam nữa, thí dụ như phở hay là chả giò hay là bánh xèo gì đó. Cho nên là những người nào, tôi cũng đã nghe trong cộng đồng có nhiều người đã để ý và nói rằng là tại sao chưa có những cái gian hàng của người Việt Nam, giống như ở Việt Nam vậy đó, nó có những cái xe chở đi gọi là mì gõ hay là gì đó. Thì đây là cơ hội để mà có thể gọi là tham gia vào cái lực lượng gọi là bán ở ngoài đường như thế này, thay vì là mở một cái nhà hàng chưa có điều kiện thì bán ngoài đường như thế này thì cũng là một cái cách rất là hay để mà có hỏi thêm. Alright, thank you so much. I think like a lot of Vietnamese would like to open this one too, because like it's a very popular culture in Vietnam. Vietnam, selling vendor food, street food. I know, like the night market. Yes. You got to go to the night market, and they have the food there. So if they want to want to open one, what can they do? Once we do that, same thing. They're gonna have to go to the city. I'm assuming originally, at first, people are gonna go to the city first, and then the city will tell them, okay, what are you gonna sell? And then the city, if it's prepared food, then the city is gonna say, okay, you got to go to the county, and then come back. If it's packaged food, then the city will tell, the planning department will tell the individual what they have to do, where do they got to go, and that stuff. So the first step would probably, most people are going to go to the city first, but the city staff will inform them. I mean, during COVID, I remember. Trước khi đã quên mất ha. Tôi có nói với ông như vậy thì rất là tốt, tại vì đối với văn hóa Việt Nam, nhiều người bán thức ăn ở ngoài phố lắm, thì có lẽ là đây sẽ là cái mà nhiều người sẽ mong muốn. Ví dụ như là bán mì gõ, bán phở, bán bánh mì, bán gọi là egg roll, chả giò vân vân. Thì người ta phải làm như thế nào? Thì ông nói rằng là cứ tới thành phố là cái nơi để bắt đầu, và từ đó người ta sẽ hỏi là bán cái gì, rồi người ta sẽ chỉ, ví dụ như bán đồ ăn, thức uống, hay là bán những cái đồ mà đóng hộp sẵn, vân vân. I just want to throw in an idea I heard during COVID-19. I remember a lot of people were selling, especially the Vietnamese, were selling bánh khót, bánh bột lọc, bánh at their home, from their homes. My neighbor. Just to make money, right? Yeah, my neighbor. So I mean, I'm sure they're not doing as much now because everyone's getting out of their homes, but that could be a great, option to be maybe setting these up on the street. Maybe. Yeah, my neighbor, she sells. She comes to my. She sells different egg rolls. She does. I mean, every time I tell you, when you make them, come to my house. I always buy it. And the people who do it at home also have some kind of law to follow as well. There's also, that's what's called a stationary. That means in one spot. But there's also a roaming. That means you can have a little cart. Food truck. We have also food truck ordinance. That's another one. But there's also vendors who have something little, and they travel like a cart. There's also that. So we're trying to cover all the different possibilities. And what about at home? Yeah, that would be. I think that's a different type. Maybe a home business. Something. Yeah, that's a different. This is the ordinance that the council passed was just for street vendors. Yeah. Luật sư Jimmy nói rằng là trong cái mùa Covid thì cũng thấy có nhiều người gia đình Việt Nam bán mấy cái thứ như là bánh bột lọc hay là bánh này bánh nọ ở từ gia đình rồi bán, thì đó cũng là một cái điều rất là tốt nếu mà họ suy nghĩ rằng là đây là cơ hội để mà mang ra ngoài đường bán thêm, có thêm chỗ để bán. Và ông Carlo Menzo nói rằng là ngoài ra thì thành phố cũng có nghĩ tới những cái vấn đề bán khác, ví dụ như là đây là những cái gian hàng mà đứng tại chỗ, nhưng mà còn có những cái gian hàng mà lưu động
Thí dụ như là những chiếc xe truck mà có ba bánh, rồi những cái xe đẩy đó thì cũng là có những cái luật của cái vấn đề đó, cũng như là những cái người mà bán tại nhà đó thì nó không liên quan tới cái việc này, nhưng mà những người bán tại nhà thì nó liên quan tới cái vấn đề là mở thương mại tại nhà. So what about the let's say for the restaurant they pay for the rent for the whole place. What about street food? They don't have to pay rent. Well, that's the hot topic, right? That's the argument. So that's the argument. You guys talk about that already. Do I think about that already? But that's the argument in the state. And the argument in the state, and that's why the state made their laws. I mean, we have to comply with the laws, but that is the general argument. You know, what about the businesses that pay insurance? They pay the rent. They pay the everything to have a business, and that's that business tag, the permits, everything. So that's the argument. But the state determined that they were going to allow street vendors, and my opinion doesn't count on that. And when the state so until now they don't have to pay any place. I mean, any fee for the place that they. Well, no, right now since they don't have a permit, they shouldn't be. There's a licensing fee, right? A permit licensing fee, probably nominal, not much. But. So the business license is small, and it's not monthly. Well, that's something that I think that we have to do is for City of Westminster is kind of look into the cost and what we need to change the fee to make it like reasonable. To make it reasonable, and then also for the city to recover how to process that. You know, how much does it cost for staff time, and then all that. We have to look at all that. All those fees, what's the fee going to be? Because right now we don't have that fee, so we need to come up with that. So there's a lot for us to do. Tôi hỏi ông ấy rằng là mấy cái nhà hàng á, thì phải mướn chỗ, còn mấy người này thì như vậy thì bán ở đây có mướn chỗ của ai không, có trả tiền mướn đất cho ai hay không? Thì ông ấy nói rằng là không có trả, nhưng mà cái đó là cái luật của tiểu bang rồi, bây giờ biết làm sao giờ. Luật thì phải theo thôi. Nhưng mà thành phố thì luật sư Jimmy cũng có nói tới là thành phố thì họ có đóng một chút xíu về cái vấn đề là những cái phí về vấn đề vận hành này nọ vân vân, nhưng mà không đáng kể. Ông nói rằng thành phố thì cũng sẽ đang tính toán làm như thế nào để cho con số nó hợp lý, tối thiểu là phải gọi là cái phí đó nó phải trả được tiền để mà có nhân viên để mà lo làm cái hành chính, để mà lo những cái vấn đề đó. Thì cái đó là những cái vấn đề mà rất là còn mới đối với lại thành phố Westminster, và họ vẫn còn tiếp tục. We were talking about like on the street. Now let's say if they want to do in the parking lot. Let's say this parking lot right here is a private, and then if they have the permit from the owner, then can they do that and don't have to follow any kind of no, they do. They would have to also get permit. They have to get permission. I'm assuming permission. Oh, just from like the night market. Like the night market. Right. The night market had to pay the special event fee, permit fee, and other fees. That just like that. They doing it in the parking lot. It'd be the same thing. But so there's something that they would have to work out with the property owner. And then still have this. If it's large, like the night market, the council, the staff determined that it needed a special event permit. So that's different costs. So and they still have some compliance with the city as well, even though it's in the parking lot. Yes, because there's also safety that for cars traveling and people walking. There's all those things that need to be. The city has rules and regulations for that, so you can't just be like all over the place. You can't do that. Tôi hỏi ông rằng là nếu mà như vậy thì trong trường hợp mà người ta không có đặt cái gian hàng ở trên con đường, ở bên ngoài đường như thế này là sở hữu của chính phủ, của thành phố, mà là người ta đặt ở trong mấy cái khu parking, khu bãi đậu xe như bên trong này á, chỉ cần làm việc với lại cả chủ của cái khu đó là xong, không cần phải lo cái gì đến thành phố hay không. Thì ông nói cũng không phải như vậy, nó cũng có những cái luật riêng, mặc dù là họ cũng phải làm việc với lại
những cái chủ của khu thương mại đó để mà được sử dụng những cái bãi đậu xe, nhưng mà họ cũng phải có những cái gọi là phải làm việc với lại những cái luật, những cái lệ của thành phố để mà có thể vận hành được như vậy. Cũng như là khu phố Lộc Thọ chẳng hạn, là họ có những cái chợ đêm và chợ Tết đó, thì những cái mà lớn như vậy thì họ còn có phải thêm là ra thành phố để mà lấy gọi là cái giấy phép gọi là tổ chức những cái sự kiện đặc biệt đó, là như vậy. Cho nên là dù là ở ngoài đường hay là ở trong cái khu bãi đậu xe đều có những cái luật lệ mà cần phải làm việc với thành phố. Thank you so much, guys. A lot of information today. Yeah, thank Good you. food and good information. Thank you for the dinner. Appreciate it. Thank you so much. Yeah, it's important for a good education for the community. Yes. A good education. I know. This is very important for the cho rất là quan trọng để cho ông nói rất là quan trọng để giáo dục cho mọi người biết về những cái luật của thành phố. Và một lần nữa, lấy một cái gian hàng để mà bán thức ăn ở ngoài đường, thực ra là nó có vẻ là nó, theo tôi thấy nó có vẻ dễ hơn là chúng ta nghĩ. Đây là một cơ hội rất tốt cho những người nào mà muốn bán hàng, muốn bán đồ ăn, thức uống, bánh mì, phở, chả giò, mì gõ, hiệu uống gõ, vân vân, mà chưa có điều kiện mở nhà hàng. Đây là cơ hội để mọi người có thể nghĩ tới mở ra những cái khu như thế này để bán, và từ đó có thể là dẫn tới mở những cái nhà hàng trong tương lai. Điều đó rất là khả thi. Hy vọng là với cái câu chuyện của chúng tôi với luật sư Jimmy Phạm cũng như là ông nghị viên Carlo Menzo đã đem tới cho mọi người rất là nhiều thông tin rất là thú vị. Và nên nhớ cái gian hàng như thế này chỉ trong vài tuần nữa là có thể sẽ không còn nữa, cho nên mọi người có muốn ăn ghé tới ngay để mà còn có thể gọi là thưởng thức được những cái miếng taco ngay góc đường, dưới góc đường xe chạy rất là vui vẻ như vậy. Nhưng mà trong tương lai thì họ phải lùi ở bên trong. Thank you so much. Thank you. Và xin hẹn gặp lại trong những lần tới với những câu chuyện của PhoBolsaTV.
Hello. Do you or your family members have immigration issues in the United States? Have you ever wondered how many ways there are to get a green card to become a U.S. citizen? Do you want to know more about the law in the United States? All of your questions regarding immigration and other laws in the U.S. will be answered right here on PhoBolsaTV. Hello, my name is Jimmy Pham. I'm an immigration lawyer with over 20 years experience in the legal field. My colleagues and I will present a weekly show to you every Friday at 5 p.m. California time. The Law with Jimmy Pham. Tune in and bring your questions. Đón xem và đặt câu hỏi.